nhỏ, lại là chị Lisa đây, và hôm nay chị sẽ bày ra một bữa tiệc thịt nướng cho các bạn cùng ăn nha. Chúng ta có một cái lò nướng nè, một cái bàn caro và hai bạn nhỏ thỏ trắng và chim cánh cụt bông rất là dễ thương nè. Và bây giờ chị đang sắp xếp những cái que xiên lên trên lò nướng nha. Chúng ta có món thịt nè, đậu hũ nè, rau súp lơ nè, thịt ba chỉ nè, mực nướng nè, nấm nè. Và chị đang bày ra thêm các loại đĩa ăn kèm nè, các thức ăn kèm và 2 ly trà đá cho hai bạn nhỏ của chúng ta. Chắc hẳn là nhà các em hay ăn thịt, ăn món nướng đúng không nè? Chúng ta có thể ăn những que xiên thịt nướng này ở nhà nè, hoặc là đi ăn ở ngoài đường cũng có đúng không nè? Bộ đồ chơi nướng này mà chơi với các bạn của mình thì rất là vui luôn nè. Và bây giờ chị sẽ nướng nốt những cái que xiên còn lại nha. Sau đó thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm bộ nướng này nhé. Và bây giờ chị sẽ cất vô quyển sổ đồ chơi giấy của chị nè. Vậy là chúng ta đã sưu tập thêm được một bộ đồ chơi mới nữa đúng không nè? Bây giờ thì các em sẽ bắt đầu vẽ theo chị nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ vẽ cái bàn nè. Các em có thể trang trí caro giống như của chị nè, hoặc là các em có thể để trắng, hoặc là các em có thể tô trơn hết luôn cũng được nè, tùy theo sở thích của mỗi người nha. Thì chị sẽ tô màu ly trà nè, các em có thể vẽ ly nước ngọt cũng được luôn nè. Thì chị sẽ vẽ lò nướng nè, các em hãy cùng xem thật kỹ nhé. Chị sẽ tô màu cam ở dưới nền trước nè, sau đó thì chị sẽ tô màu đỏ đè lên bên trên màu cam và theo khoảng cách nha. Như vậy thì sau khi tô xong các em nhìn lại giống như là một bếp lửa thật sự luôn nè. Bây giờ các em thấy bức tranh của mình đã giống một bếp nướng thật sự rồi đúng không nè? Tiếp theo thì chị sẽ bắt đầu tô màu những cái que xiên này nha. Các em thích loại xiên nào thì chúng ta sẽ vẽ loại xiên đấy theo trí tưởng tượng của mình, hoặc là các em có thể bấm dừng video của chị lại và chúng ta sẽ vẽ theo cũng được luôn nha.
rồi, chúng ta sẽ sử dụng băng keo trong để dán lên trên những cái tranh này trước khi cắt nhé. Như vậy sẽ giúp cho đồ chơi của chúng ta được bền hơn nè. Và bây giờ thì chị sẽ sử dụng kéo để cắt tất cả ra luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cần thêm một trang giấy trắng nữa để chúng ta dán những đồ này lên nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh like, đăng ký nè, like và share để ủng hộ kênh nhé.